chào các bạn, hoặc là các bạn vừa được nghe giới thiệu về hệ thống các trường khoa học ứng dụng quốc gia INSA. Chúng mình chuẩn bị video này với mục đích là muốn gửi đến các bạn dưới góc độ của mình sau một vài năm học tại INSA này về việc học tập và cuộc sống đối với một sinh viên ở đây là như thế nào. Một khi các bạn xác định xong pháp thì vấn đề tài chính là một vấn đề quan trọng, không chỉ đối với các bậc phụ huynh mà còn đối với bản thân các bạn khi đi sang đây. Tuy các bạn không nên quá lo lắng, bởi vì khi sang Pháp các bạn sẽ nhận được sự hỗ trợ rất lớn từ chính phủ, từ tiền học, tiền nhà cũng như một số hoạt động ngoại khóa khác. Vì vậy ngoài khoản đóng học lệ phí đầu năm như đã nêu ở trên thì các bạn chỉ mất thêm khoảng 400 đến 500 euro một tháng, đã bao gồm tiền nhà, tiền ăn và thậm chí cả tiền vui chơi giải trí. L'introduction de l'énergie cinétique EC et de l'énergie potentielle EP se justifie car elles sont indépendantes des autres variables d'état du système et leur variation ne dépend pas du chemin suivi. Le terme U représente alors l'énergie interne du système définie à une constante additive près. Cette notion d'énergie interne, propre à la thermodynamique, correspond aux énergies de translation, de rotation, de vibration et à l'énergie électronique des atomes et molécules contenues dans le système. Est-ce que vous avez compris ? Một khi các bạn xác định điểm đến của mình là Pháp thì các bạn hãy chuẩn bị cho mình một vốn tiếng Pháp tương đối ổn. Tầm B1 là ok, mà B2 thì càng tốt để có thể theo kịp các bài giảng ở trên trường. Nhưng mà cũng đừng quá lo lắng vì chương trình INSA sẽ có nhiều hỗ trợ cho các bạn trong thời gian đầu. INSA sẽ tổ chức thêm các giờ tăng cường tiếng Pháp. Ban đầu khi vừa đến sẽ có thêm vài giờ bổ túc để các bạn có thể làm quen với môn học ở bên này. Ngoài ra được xếp lớp với một Pháp, một châu Á sẽ giúp các bạn dễ hòa nhập hơn, cũng như có gì không hiểu thì có thể hỏi ngay. Nói chung là chuẩn bị cho mình chẳng bao giờ là thiếu cả, rồi thì cứ tự tin mà chiến thôi. Ngoài ra các bạn cũng nên nắm vững một số kiến thức cơ bản về toán lý hóa, nhưng mà thực ra theo ý kiến cá nhân của mình thì quan trọng hơn cả là tư duy logic và sự hứng thú với khoa học, bởi vì sang bên này hầu như các bạn sẽ học lại từ đầu. Vì vậy theo mình điều này rất quan trọng đối với những bạn đã chọn INSA. INSA là một trường đào tạo kỹ sư danh tiếng lâu đời và có xếp hạng cao tại Pháp. Cường độ học tập ở đây là khoảng từ 26 đến 30 giờ một tuần, khá cao so với một trường university thông thường. Tuy nhiên đi liền với cường độ học tập căng thẳng là một chất lượng đào tạo khá tốt. Cơ sở vật chất ở đây được đầu tư khá hiện đại, xứng tầm với một nước phát triển. INSA là một trường kỹ sư nên rất chú trọng đào tạo kỹ năng thực hành, làm việc nhóm và có tích hợp dạy kỹ năng mềm. Đây là một trong những điểm mình cảm thấy đáng chú ý khi lựa chọn INSA làm điểm đến. Mức lương khởi điểm sau khi ra trường tại INSA là từ 34 đến 36 nghìn một tháng, tùy theo từng INSA và từng ngành học. Thông tin này có lẽ sẽ giúp ích cho những bạn có ý định ở lại Pháp sau khi ra trường. Xin chào các bạn. Các bạn yên tâm, nếu là một sinh viên của INSA, các bạn sẽ được cấp một căn phòng trong khu ký túc như các bạn đang thấy đây. Các bạn sẽ không phải lo việc tìm nhà hay làm các thủ tục giấy tờ trước khi sang. Ký túc thì ở ngay trong khuôn viên của trường, vì vậy sẽ rất là thích hợp cho những ai thích ngủ nướng. Giá cả thì hợp lý, thuê bao thì chọn gói. Vì thế các bạn sẽ giảm thiểu được các loại thủ tục giấy tờ so với việc thuê ở bên ngoài. Các bạn có thể thấy đây là nhà ăn INSA. Sinh viên sau mỗi buổi học có thể đến đây ăn trưa hoặc ăn tối. Nhưng các bạn có thể lựa chọn cách nấu ăn tại nhà để giảm bớt chi phí. Và có một ý lưu nhỏ đối với những bạn sợ rằng mình không ăn đồ châu Âu, đó là ở bên này có rất nhiều chợ bán đồ cho người châu Á. Vậy nên các bạn không cần phải lo lắng gì cả. Thể thao là một phần không thể thiếu của cuộc sống sinh viên tại INSA. Thể thao vừa là một môn học bắt buộc, vừa là một cách thức giải trí rất tốt sau những giờ căng thẳng. Các bạn có thể chơi thể thao hoàn toàn miễn phí tại các sân tập của INSA hoặc các sân tập công cộng. Ngoài ra, phong trào thể thao của người Việt Nam tại Pháp cũng rất phát triển với những giải đấu được tổ chức hàng năm của các bộ môn như bóng đá, bóng rổ, tennis, cầu lông.
Vì vậy, những bạn nào có niềm yêu thích với thể thao có thể được tạo điều kiện rất tốt tại đây để được rèn luyện thường xuyên. Hội Sinh viên Việt Nam là một tổ chức đoàn kết các sinh viên. Ở đó mọi người tổ chức các hoạt động buổi lễ Tết truyền thống, gặp mặt, giao lưu và tổ chức những buổi picnic du lịch cùng nhau, giúp cho các bạn sinh viên quên đi cảnh sắc xa nhà. Hay như ở Hội Sinh viên Thu Hương chúng mình còn có tổ chức các buổi đón tân sinh viên và gặp mặt đầu năm. Hy vọng qua đoạn video này chúng mình đã đem đến cho các bạn một cái nhìn cận cảnh hơn về đời sống du học sinh tại INSA và qua đó giúp các bạn có thêm lựa chọn cho con đường của mình. Chúc các bạn thành công!